Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel YouTube Mò Kim. Hi guys, welcome back to Mò Kim channel. Cốt truyện Far Cry 4, bi kịch gia đình Gale. Mohan Gale sinh năm 1960 là cha ruột của nhân vật chính AJ Gale trong cốt truyện Far Cry 4. Mohan xuất thân từ một gia đình thường dân có hôn ước từ nhỏ với cô gái trẻ Ishwari sinh năm 1968. Khi đến tuổi cập kê, anh được nhận vào làm cận vệ hoàng gia bảo vệ gia đình hoàng tộc. Cùng lúc đó, anh kết hôn với Ishwari theo tục tảo hôn, khi đó anh mới 20 tuổi, còn cô dâu Ishwari 12 tuổi. Rắc rối của cuộc hôn nhân này chính là trước khi đám cưới, Ishwari đã được chọn làm Tarun Matara, mà theo phong tục, cưới một thánh nữ là hành động phạm thượng có thể mang lại điểm xấu. Mặc dù các trưởng lão và những người xung quanh phản đối, nhưng Mohan vẫn cố chấp tiến hành cuộc hôn nhân được đính ước từ trước này. Theo truyền thống xứ Kirat, một bé gái nhỏ tuổi sẽ được chọn làm Tarun Matara. Đây được xem là một thủ lĩnh tinh thần và tín ngưỡng của người Kirat. Tarun Matara được xem như là hiện thân hạ phàm của một nữ thần vốn là vợ của thần tối cao Banasur. Cuộc sống của các Tarun Matara sẽ được tài trợ chi phí bởi các tu viện, và Kirat có hẳn một nghĩa trang riêng dành cho những người từng làm Tarun Matara. Tình hình đất nước Kirat lúc đó có nhiều chuyển biến, hoàng gia ngày càng mất kiểm soát các vấn đề trong nước, và phe nổi dậy hình thành với mục tiêu lật đổ hoàng tộc thủ cựu để xây dựng quốc gia kiểu mới. Mohan với tư cách là thành viên đội cận vệ đã nuôi dưỡng tinh thần bảo hoàng và chiến đấu theo phe của hoàng tộc. Một chuyển biến lớn xảy ra khi phe nổi dậy bất ngờ tấn công phá cửa hoàng cung và giết chết toàn bộ 5 thành viên gia đình nhà vua. Mohan đã diễn tả đợt tấn công này trong nhật ký của mình rằng ông bị vụ nổ phá cửa hất văng, và trong cơn choáng váng, ông thấy quân nổi dậy bước vào phòng ngủ hoàng gia, kéo theo đó là tiếng súng vang lên. Ông bất lực khi nghe những kẻ hành động báo tên từng người trong hoàng tộc sau khi bắn họ. Mất đi nhà vua, phe bảo hoàng bị một đòn chí mạng và phải rút chạy. Phe nổi dậy được sự hậu thuẫn từ Mỹ với vũ khí đạn dược mạnh mẽ ngày càng lấn át phe bảo hoàng của Mohan, cho đến khi một yếu nhân xuất hiện và thay đổi cục diện cuộc nội chiến. Pagan Min, kẻ đồng minh danh mãnh. Giữa lúc tưởng chừng như không còn hy vọng, phe bảo hoàng nhận được liên lạc từ một người tự xưng là Pagan Min, sinh năm 1966. Ông ta mang đến nguồn tài trợ vô cùng dồi dào, bao gồm súng đạn, tiếp liệu và một đội lính đánh thuê tư nhân hùng hậu. Quan trọng nhất, Pagan Min đã dẫn về một bé trai là họ hàng xa của nhà vua nhằm tái lập người thừa kế ngai vàng hợp pháp. Pagan Min sinh ra ở Hồng Kông, vốn là con trai của một thủ lĩnh hội Tam Hoàng. Sau khi ông bố qua đời, hắn thừa kế toàn bộ đường dây tội phạm này. Khác với ông bố là một xã hội đen chính gốc, Pagan Min tỏ ra thông minh và đa tài hơn. Hắn phát triển đường dây của mình vượt khỏi tầm một băng giang hồ đến mức có ảnh hưởng xuyên quốc gia và có một quân đội riêng. Sự phát triển quá mức khiến các đồng minh của hắn lo sợ. Họ bắt đầu một âm mưu tiêu diệt kẻ quá mạnh này. Pagan Min biết điều đó nên nhắm vào đất nước nhỏ bé Kirat như một nơi ẩn náu an toàn. Với sự giúp đỡ của Pagan Min, quân đội bảo hoàng mạnh lên từng ngày và bắt đầu lấn át những kẻ nổi dậy. Họ đã tấn công, chiếm lại được hoàng cung và đánh đuổi quân nổi dậy ra xa. Đúng lúc này, Pagan Min lộ rõ ý đồ thật. Hắn ta giết chết kẻ kế thừa nhỏ tuổi của Kirat do chính mình mang về trước đây và cho quân đánh thuê của mình quay súng tàn sát các chiến sĩ phe bảo hoàng. Mohan thoát chết trong gang tấc và chạy thoát với 2 bàn tay trắng. Trong khi đó, Pagan Min từ cung điện tuyên bố lên ngôi vua và bắt đầu thành lập thể chế mới cho Kirat. Mohan trở về nhà mang gia đình trốn vào rừng, tập hợp những người còn sống sót của phe bảo hoàng thành lập một lực lượng nổi dậy chống Pagan Min, đặt tên là Golden Path. Cái tên này được lấy từ giấc mơ của Ishwari, Tarun Matara như một biểu tượng của thần Banasur ban phước cho quân nổi dậy. Tuy vậy, từ đây lại bắt đầu một sự bất ổn không hề nhỏ trong cả gia đình Gale lẫn lực lượng Golden Path, mà tâm điểm là nàng Ishwari. Ishwari thành hôn với Mohan Gale từ năm 12 tuổi, cái tuổi chưa biết tình yêu là gì. Cô chỉ đơn giản là ủng hộ người đàn ông của mình bằng mọi cách có thể. Cô là biểu tượng tinh thần cho cả người chồng Mohan và sau này là cả Golden Path trong cuộc chiến với Pagan Min. Tuy nhiên, những chiến binh địa phương của họ không phải là đối thủ của lực lượng đánh thuê tinh nhuệ đầy đủ vũ khí dưới sự điều hành đầy kinh nghiệm của Pagan Min. Golden Path thua dài không hồi kết và họ lần lượt mất các cứ điểm với tốc độ ngày càng nhanh. Đúng lúc đó, CIA liên hệ với Mohan đề nghị giúp đỡ để loại bỏ Pagan Min. Mohan không rõ động cơ của Mỹ trong vụ này, nhưng có vẻ tập đoàn tội phạm của Pagan Min đang là mục tiêu của Mỹ. Golden Path nhận được tài trợ vũ khí dồi dào từ Mỹ, nhưng Mohan kiên quyết từ chối đề nghị cho cố vấn Mỹ và Kirat để giúp họ thắng. Mohan cho rằng cuộc chiến này phải do người Kirat chiến đấu và chiến thắng. Vũ khí đã có, nhưng để bù thiếu hụt về chiến binh, Ishwari đề nghị cho phép phụ nữ được huấn luyện chiến đấu và thành lập quân đoàn riêng cho nữ giới. Là một người theo tư tưởng bảo thủ, Mohan kịch liệt phản đối. Ông cho rằng chiến trường không phải là chỗ cho phụ nữ, họ chỉ nên ở trong bếp lo việc nhà cửa. Lái xe, làm hậu cần và tải đạn là cùng.
Từ đây hai vợ chồng Gale bắt đầu cãi nhau thường xuyên hơn. Ishwari cảm thấy mệt mỏi khi mình chỉ có công dụng làm bình bông di động chứ không trực tiếp đóng góp gì cho cuộc chiến của chồng. Sau khi sinh AJ, các đợt cãi nhau như cơm bữa của hai vợ chồng khiến cho Mohan cảm thấy mệt mỏi và gần như không muốn bước về nhà nữa. Ông nảy ra một kế để giải quyết nguy cơ đổ vỡ của gia đình, đưa Ishwari vào cùng làm gián điệp bên cạnh Paganmin. Ban đầu Mohan có ý định cài tình báo vào cạnh Paganmin, đồng thời muốn cho Ishwari thấy tận mắt con người độc đáo tráo trở của hắn để từ bỏ ý định muốn ra chiến trường. Thậm chí ông còn khuyến khích Ishwari mang cả AJ mới sinh đi theo để lấy lòng tin của địch. Kế hoạch của Mohan không ngờ bị phản chủ. Sau thời gian cận kề với Paganmin, Ishwari chuyển thông tin tình báo cho chồng với những bí mật quân sự của quân đội hoàng gia do Paganmin lập dựa trên đội lính đánh thuê cũ của mình, nhưng cũng nảy sinh tình cảm với Paganmin. Thiếu nữ một con Ishwari lấy chồng theo sắp xếp từ nhỏ, này bỗng biết được cảm giác yêu là gì. Việc tiếp cận và thân thiết với đối thủ để lấy tin tình báo vô tình đẩy Ishwari vào cuộc tình lén lút với Paganmin. Kết quả là cô đã sinh cho Paganmin một đứa con gái, đặt tên là Lakshmanamin. Paganmin cũng thay đổi từ khi yêu Ishwari. Biết người mình yêu rất mệt mỏi vì cuộc chiến, hắn ta đã xúc tiến việc đàm phán hòa bình với một số chỉ huy cấp cao trong Golden Path. Tuy nhiên với hận thù quá sâu sắc và tính bảo thủ, Mohan đã cho hành quyết tất cả những ai đề cập đến việc ngừng bắn và cho rằng những kẻ này đã bị Paganmin lừa hoặc tẩy não để phản bội tổ chức. Mohan càng điên tiết hơn khi nhận được tin vợ mình sinh con cho kẻ thù. Ông đã sắp xếp một cuộc ám sát và giết chết Lakshmana khi đứa bé chưa đầy 2 tuổi. Ishwari đã tìm đến Mohan và bắn chết người chồng của mình, sau đó cùng AJ chạy sang Mỹ thoát khỏi cuộc nội chiến, vốn đã khiến bà không còn chịu nổi nữa. AJ đến Mỹ khi mới 3 tuổi, anh không hề được mẹ kể bất kỳ điều gì về quê hương cũng như cha của mình. Quá khứ của AJ là một điều gì đó hoàn toàn trống rỗng, và như hầu hết những đứa trẻ không có quá khứ, AJ bắt đầu có biểu hiện quậy phá và lêu lỏng. AJ lớn lên trên đường phố, làm bạn với những kẻ du thủ du thực. Đến tuổi teen, AJ bị dính vào một vụ cướp cửa hàng khiến một nhân viên cửa hàng bị bắn chết. Mặc dù không phải là người bắn, nhưng AJ đã đến cảnh sát tự thú và đạt được thỏa thuận sẽ không bị đi tù nếu chỉ ra người trực tiếp gây án. AJ trở về nhà và nhận ra Ishwari đã ngã bệnh ung thư giai đoạn cuối, bệnh đã di căn và đến giai đoạn không thể cứu chữa. Anh chỉ có thể gặp mẹ trong thời gian ngắn trong bệnh viện trước khi bà ra đi. Những điều cuối cùng hai mẹ con trò chuyện là về quê hương Kirat. Sau khi mẹ mất, AJ được thông báo di chúc và nội dung của nó là tâm nguyện cuối cùng của Ishwari xin được mang tro cốt về với Lakshmana. Hối hận vì những gánh nặng mình đã gây ra cho mẹ nhiều năm qua, AJ quyết định thực hiện di nguyện này mặc dù anh chẳng biết Lakshmana là gì, có thể là một địa danh nào đó ở Kirat. Thế là AJ lên đường, mang theo lọ tro cốt của mẹ quay về quê hương Kirat và bắt đầu diễn biến chính của câu chuyện Far Cry 4. Paganmin, kẻ phản diện đáng thương. Xuất thân và nguồn gốc quyền lực. Paganmin là người gốc Hoa, sinh ra tại đất Hồng Kông vào năm 1966. Có thể nói hắn là một tay con ông cháu cha khi là một thủ lĩnh hội Tam Hoàng, nhưng khác với người cha vốn là một xã hội đen thuần, Min là một người coi trọng sự lịch thiệp và hào nhoáng. Hắn ta thậm chí còn nhận xét cha mình như khủng long vì sự thô kệch và lỗ mãng kiểu anh chị giang hồ. Min chọn biệt danh Pagan để tưởng nhớ nhà vua Myanmar triều đại Kon Baung, người đã ra tay sát hại cả gia đình mình để đoạt ngôi báu. Paganmin vốn không tự dưng quyền lực từ số 0 mà hắn thừa kế tập đoàn tội phạm sau khi cha hắn qua đời. Tuy nhiên, hắn không hài lòng với cuộc sống của một tay giang hồ có con nên tích cực cày để xây dựng một hệ thống quyền lực rộng lớn và một đội lính đánh thuê tinh nhuệ. Chính vì hắn tỏ ra ngày càng to lớn nên các đồng minh của hắn cảm thấy bất an, một số bắt đầu triển khai âm mưu trừ khử hắn sớm. Biết được điều này, Paganmin đã có một kế hoạch tránh mặt. Hắn chọn một quốc gia nhỏ yếu ở một vùng hẻo lánh là Kirat để di chuyển thế lực về đó, tránh xa thị phi ở nhà. Làm vua xứ hẻo lánh. Paganmin đã chọn ủng hộ phe Bảo Hoàng trong cuộc chiến ở Kirat. Khi phe Bảo Hoàng tấn công vào cung điện và chuẩn bị tấn phòng nhà vua mới, Paganmin nhận ra cơ hội của hắn đã tới. Hắn liền giết chết nhà vua mới, đồng thời sai lính đánh thuê của mình quay xuống tiêu diệt các đồng minh phe Bảo Hoàng, khiến cho họ tàn rã. Paganmin chính thức đăng cơ làm vua xứ Kirat và tiếp tục củng cố quyền lực, tiêu diệt tất cả các chiến sĩ Bảo Hoàng còn sót lại. Điều này đã khiến cho Mohan Gale, một chiến sĩ Bảo Hoàng đứng ra thành lập lực lượng phản chiến mang tên The Golden Path. Tuy nhiên Paganmin với tiềm lực vượt trội đã liên tục lấn át Golden Path, đẩy họ vào một góc nhỏ trên lãnh thổ trong tình trạng cố thủ. Đối với Paganmin, bước đầu tiên đặt nền móng cho sự nghiệp của mình đã thành công rực rỡ. Phục thiện, tình yêu và thù hận. Có thể nói những việc mà Paganmin làm từ đầu cho đến lúc hắn lên làm vua là một khát vọng tung hoành của tuổi trẻ. Hắn đã có một gia tài thừa kế, đã nuôi lớn gia tài đó lên gấp nhiều lần và hắn dùng nó để biến mình thành vua của một nước. Cộng thêm gốc giang hồ của mình, hắn là một kẻ đầy tham vọng và tàn bạo. Tuy nhiên sau khi nàng Ishwari được đưa vào cung, Paganmin đã bắt đầu thay đổi. Chính hắn cũng nhận ra và thủ hạ thân cận của hắn là Yuma cũng nhận ra
Pagan Min nhờ tình yêu nảy sinh với Ishwari đã dần thay đổi và hướng thiện. Hắn muốn kết thúc êm đẹp cuộc nội chiến với Golden Path để giải tỏa mối lo đè nặng lên nàng Ishwari. Nhất là sau khi Ishwari sinh cho hắn một đứa con gái là Lakshmana Min, hắn lại càng không muốn đứa con mình phải sống trong nội chiến. Pagan Min đã bí mật liên lạc với các thủ lĩnh Golden Path để bàn việc thỏa thuận ngừng bắn. Tuy nhiên, Mohan Gale với hận thù quá lớn đã nhất quyết không buông súng và trừng phạt tất cả những ai có ý định thỏa thuận hòa bình. Mối thù này càng bùng cháy dữ dội khi Mohan biết vợ mình là Ishwari lại sinh con cho kẻ thù. Trong cơn thù hận, Mohan đã lập kế hoạch ám sát giết chết đứa con gái 2 tuổi của Pagan Min. Điều này khiến cho Ishwari tìm đến Mohan, họ cãi nhau và Mohan bị bắn chết. Ishwari ẵm nhân vật chính là AJ rời khỏi Kirat bỏ đi sang Mỹ. Pagan Min chỉ trong thời gian ngắn đã mất tất cả những thứ đã từng làm hắn thay đổi, đứa con gái và tình yêu của hắn. Người đàn ông tội nghiệp. Ở đầu game, Pagan Min luôn tỏ ra mình là một gã xảo quyệt và gian manh, dưới lớp vỏ bọc lịch thiệp và hào nhoáng. Nhưng cho đến tận cuối game, khi hắn dẫn bạn đến với Lakshmana, những lời tâm sự tận đáy lòng đã khiến bạn nhận ra bạn đã hiểu lầm hắn. Người đàn ông tội nghiệp này chỉ còn là cái xác rỗng kể từ khi hắn mất đi vợ con. Hắn thẳng thắn thừa nhận rằng tất cả những gì hắn làm đều dựa vào cái cớ từ ngày xưa. Hắn trút sự đau đớn của mình lên Golden Path chỉ để trả mối hận mất con, mất Ishwari. Câu nói ám ảnh nhất của hắn ở cửa điện thờ con gái chính là: ngày xưa lúc bước vào đó tôi là một người tỉnh táo, và khi bước ra tôi thành thế này. Nỗi đau đó đã biến hắn thành một kẻ điên cuồng trả thù và lấy cơ đó để làm mọi thứ mà hắn thích lên xứ Kirat để thỏa sự thù hận đó. Pagan Min vốn chẳng muốn giữ Kirat. Pagan Min rất yêu ái AJ, mặc dù anh tạo ra nhiều rắc rối làm tổn thất lực lượng của hắn mà rất nhiều tiền của để xây dựng nên. Thậm chí anh còn bắt cóc Doppler và giết chết Yuma, những tài xài đắc lực nhất mà hắn có. Khi Yuma bắt được AJ, hắn vẫn cười xòa và cố nói đỡ cho anh. Thậm chí khi biết mình không thể kiểm soát được Yuma, hắn đã cố vớt vát bằng cách ra lệnh không được giết anh và cũng không được làm sứt mẻ thân thể anh. Và rồi đến khi AJ tấn công vào cung điện hắn thẳng thắn nói rằng AJ sẽ làm vua, và sau đó hắn lên trực thăng rời đi, để lại xứ Kirat cho AJ và Golden Path. Rõ ràng Pagan Min chẳng hề muốn giữ Kirat. Với hắn, những thứ quý nhất là con và người yêu Ishwari thì đã mất. Hắn giữ lại Kirat chỉ vì trò chơi trả thù của mình. Đến khi nhận ra AJ quay về, hắn đã tỏ ra rất phấn khích và sẵn sàng để buông bỏ Kirat và giao nó lại cho anh, người phù hợp nhất để thừa hưởng nó. Việc làm này cũng giống như hoàn trả cái mà hắn đã cướp đi nhiều năm trước cho chủ nhân kế thừa xứng đáng nhất của nó. Một hành động đầy ý nghĩa nhưng cũng thể hiện đúng chất tinh thầm của Pagan Min. Amita là bản sao của Pagan Min. Đó chính là nhận định của Saban khi đánh giá về Amita. Anh nói cô ta chẳng khác nào Pagan Min, và khi bạn soi kỹ các chi tiết sẽ thấy câu nói đó cực kỳ đúng. Ở đoạn mở đầu game, Pagan Min sẽ nói với tên chỉ huy để bắn vào chiếc xe bus chở AJ. Tôi dùng từ rất rõ ràng: I am very particular with my words. Ý muốn nhắc anh lính rằng hắn ra lệnh dừng chiếc xe lại chứ không phải là bắn vào chiếc xe đó. Và ở phần cuối game, nếu bạn ủng hộ Amita, cô ta sẽ sai bạn đi giết chết Saban. Amita cũng dùng đúng cụm từ đó khi khẳng định cô ta muốn Saban phải chết. Một điều thú vị khác nữa, Pagan Min vốn là con của một trùm ma túy, lớn lên từ sự nghiệp bán ma túy, còn Amati luôn nuôi mộng trồng thuốc phiện đem bán để lấy tiền. Các nhiệm vụ trong game Amita đều yêu cầu người chơi giữ nguyên các cơ sở sản xuất thuốc phiện của Pagan Min khi đánh chiếm để cô ta sử dụng về sau. Trong khi đó, Saban cực lực phản đối. Ấn tượng của Pagan Min. Chính vì sự xoay chuyển bất ngờ vào phút cuối mà hình ảnh Pagan Min luôn đọng lại trong tâm trí của người chơi. Một phần là sự nuối tiếc khi đã hiểu lầm hắn, phần còn lại là sự thương cảm một kẻ mang tâm hồn không còn lành lặn và sống những ngày không phương hướng, chỉ chìm ngập trong hận thù. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và subscribe để nhận được thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực giúp bọn mình có thêm hứng thú làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, bọn mình cũng có fanpage Mọt Game tại link dưới đây và cộng đồng tại group để các bạn có thể trao đổi thêm với gia đình Mọt Game cũng như cộng đồng game thủ nè. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.